nghiệp là chú ơi sao này. Vô cổng dòng bay vậy nó mở ra mà vô cho họ vô. Bớt cho con miếng bánh mì tôm. Ừ. Bớt còn con miếng bánh mì tôm. Đây ăn không? Anh em con. Tìm á. Ba. Ăn bánh đâu? Bánh gì? Bánh gì đâu? Bánh gì đâu? À đây là giống đặt cái sống đây nha. Nó hồng á, khoáng cái mặt sân đấy cho con, vì tư vấn cho các tổ chức còn gần làm ăn. Mà cho câu là chợ có em về tôi nói là nằm có chơi. Tạo là không làm đâu. Đây thì nó xa với lại tạo có gì đâu nhưng mà cái nào không phải nó gần nhau kêu làm luôn. Làm luôn đây còn tư vấn ra một đứa mà nó đánh nó khá vì nó gần nó chân đâu phải cái này nó rồi nó đâu. Còn cái quyền Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
xe cũng còn. Đất bên này chưa kìa.